Dạ, em Chỗ xin kính chào cả nhà. Chúc cả nhà một buổi tối nghe chuyện thật vui vẻ và hạnh phúc. Sau đây em Chỗ xin kể một số câu chuyện cười ngắn. Rất mong nhận được sự ủng hộ của các bạn. Một gia đình Phú Hộ Lọ có một tên đầy tớ khỏe mạnh, siêng năng, làm việc rất chăm chỉ. Việc gì giao cho anh ta cũng làm một loáng là xong. Nhưng đầu lảy số rất kém. Chủ sai đâu thì làm đó, còn không thì không biết phải làm gì. Một hôm, ông chủ muốn hú hí với vợ nên sai anh ta đi ra ngoài chẻ củi. Ông ta đang bắt đầu màn dạo đầu thì anh đẩy tớ chạy vào thưa: "Ông sai con chẻ củi con làm xong rồi ạ." Ông chủ bực mình: "Xong rồi thì đi bắc nồi cơm lên." Ông chủ đang làm nửa chừng thì anh ta lại chạy vào: "Con bắc nồi cơm rồi ạ." Đang chuẩn bị lên đỉnh bị làm mất hứng nên ông Phú Hộ na lớn: "Thì sang giếng đằng bên gánh nước về." Bà vợ tay Phú Hộ thấy vậy xen vào: "Thôi để tôi giao việc cho nó." Rồi bà dẫn anh ta ra ngoài giao việc cho mà làm. Mấy tiếng đồng hồ sau, trời đã nhá nhem tối mới thấy anh người ở lủi thủi đi về: "Thưa bà, việc bà sai con làm không được ạ. Cọng lông mà bà đưa cho con vuốt mãi mà nó không thẳng." Một anh chồng mặc quần đùi cởi trần đang ngồi ăn cơm với vợ. Do sơ ý, anh để lộ 2 quả cà. Cô vợ nhìn thấy đùa chồng: "Anh ơi, có 2 thằng đang thập thò kìa." Anh chồng nhìn xuống thấy mình bị hở cà thì bẽn lẽn vội kéo quần khép lại. Không ngờ lúc này ở ngoài cửa có 2 thằng trộm đang rình mò, chúng định tháo trộm phụ tùng xe máy. Tưởng chủ nhà biết nên hai đứa vội vã bỏ đi. Một lúc sau thấy yên tĩnh, 2 tên trộm quay lại định hành nghề tiếp. Trong nhà mải ăn cơm, anh chồng lại để hở cà. Lần này cô vợ hứng khởi mạnh bạo hơn: lại 2 thằng lúc nãy thò ra rồi, em túm bây giờ đấy." Tưởng bị lộ thật, 2 tên trộm hò nhau chạy thục mạng. Buổi sáng cô Tí đến lớp mẫu giáo với một quả ổi to đùng ở trên trán. Cô giáo thấy vậy liền hỏi: "Sao trán của con sưng to vậy?" Cô Tí lơ ngơ kể: "Tối qua con nằm nhắm mắt mà không sao ngủ được. Bố con hỏi: 'Tí ngủ chưa?' Con nói: 'Chưa ạ.' Thế là bố cốc vào đầu con một cái rõ đau. Vậy tối hôm nay khi con nằm ngủ, nếu bố có hỏi con ngủ chưa, con nhớ nghe lời cô là không được nói gì hết nhé." Tí vâng dạ. Sáng hôm sau Tí đến lớp, trên trán lại có thêm một quả ổi to nữa. Cô giáo thấy thương quá bèn gọi Tí lại hỏi: "Cô đã dặn con rồi, sao con không nghe lời cô?" "Có mà cô, lúc bố con hỏi con ngủ chưa, con không nói gì cả mà." "Vậy thì tại sao trên trán của con lại sưng nữa như thế này?" "Sau đó con nghe thấy bố con quay sang nói với mẹ: 'Tí ngủ rồi, chén thôi.' Vậy là con vùng dậy hét to: 'Bố mẹ chén gì đấy? Sao không cho con chén với?' Thế là bố lại cốc một cái rõ đau nữa vào đầu con ạ." Bà chủ và anh chàng lái xe đang quấn lấy nhau thì nghe tiếng xe của ông chủ về đến đầu ngõ. 2 người hoảng hốt tìm cách trốn tránh, nhưng khổ lỗi, nhà thì có mỗi một đường ra và duy nhất, lại không có cửa sổ. Trong lúc bí quá thì bà chủ nghĩ ra một cách. Bà liền gọi giúp việc lên năn nỉ: "Mày giúp bà với, ông mà biết thì bà chết." Nhà nọ nuôi được một đàn dê. Bỗng một hôm, con dê được khỏe nhất đột nhiên lại thở khò khè, thỉnh thoảng lại kêu khẹt khẹt, có vẻ rất khó chịu. Bà chủ mời bác sĩ thú y đến nhà. Sau khi thăm khám cho đàn dê xong, bác sĩ hỏi: "Nó ăn uống bình thường phải không thưa bà?" Bà chủ nhà thắc mắc: "Vâng ạ, nhưng tại sao nó cứ thở khò khè và khạc khạc liên tục ạ?"
Chuyện đó là do nó hay cắn lông mấy con dê cái. Lông chui vào họng nó, làm cho nó ngứa ngáy, khó thở và muốn khạc nhổ. Bà chủ nhà nghe xong thì tái mặt. Trời ơi, bây giờ tôi đã hiểu là tại sao ông chồng tôi lúc nào cũng thở khò khè và khạc nhổ liên tục rồi. Ông nội cởi trần mặc quần đùi đang hí hoáy ngồi đan rổ trước hiên nhà. Thằng cháu hơn 2 tuổi chạy lủn củn chơi giữa sân. Bỗng ông hét lên một tiếng đầy đau đớn. Tiếp theo là tiếng thằng cháu khóc ngằn ngặt. Cô con dâu của ông từ trong bếp hốt hoảng chạy ra đỡ con dậy. Chị hỏi ông chuyện gì thì ông mặt nhăn nhó không giải thích. Bực mình, chị vào bật camera lên xem lại. Hóa ra thằng bé đang chơi nó chạy lại cạnh ông nội, vặt quả gì lâu bóng bên cạnh đùi ông. Theo phản xạ, ông gạt mạnh tay làm cháu ngã. Cô con dâu mặt đỏ ửng, cười như mếu. Một lão nhà giàu có 3 anh đầy tớ, nhưng mỗi anh một tính, mỗi anh một nết. Anh thì rất cẩn thận, anh thì rất lo xa, còn một anh thì rất lễ phép. Lão lấy làm đắc ý lắm. Một hôm, thằng con cả của lão ngã xuống ao. Anh cẩn thận trông thấy, chạy về thưa với chủ. Thưa ông, cậu cả nhà ta ngã xuống ao, con xin ông cho phép con đi vớt cậu lên ạ. Vớt được lên thì cậu cả đã chết ngoẻo từ lúc nào. Lão tức lắm, liền vác gậy đuổi. Anh cẩn thận chạy biến. Lão sai anh lo xa đi mua áo quan về liệu. Được một lúc, anh này mang về 2 cái. Thấy thế, ông chủ trừng mắt quát. Tại sao mua những 2 cái, thằng kia? Anh này trả lời. Thưa ông, con mua phòng xa. Nhỡ cậu hai có chết đuối thì có cái để dùng ngay ạ. Máu dồn lên não. Lão lại vác gậy đuổi đi. Chỉ còn anh lễ phép vẫn được lòng của chủ. Một hôm, anh ta cùng một người đầy tớ nữa cáng chủ nhà đi chơi. Đến chỗ bùn lội ngập đến lưng ống chân mà anh ta vẫn vui vẻ không một lời phàn nàn. Thế thế, ông chủ tấm tắc khen. Anh khá lắm, rất biết chịu khó. Cứ cố đi, rồi đến Tết ta sẽ may cho một bộ áo mới. Nghe đến đây, anh lễ phép đặt cáng xuống giữa đống bùn, khoanh tay lễ phép nói. Dạ, con xin đa tạ ông ạ. Một nông dân mua được một con gà trống rất hăng. Gà ta cậy có mã đẹp lên đạp hết gà mái trong chuồng rồi tới vịt mái, khiến cho lũ gà vịt đẻ trứng liên tục. Người nông dân rất hả hê vui sướng. Một bữa nọ, ông ta đi làm đồng về, thấy gà trống đang nằm trên bãi cỏ sau nhà. Bên cạnh là mấy con quạ đang chờ ăn xác. Người nông dân thấy vậy, xót thương than thở. Ôi chú gà tội nghiệp, sao mày vội bỏ tao mà đi sớm vậy hả gà? Gà trống hé mặt nói nhỏ. Lại bố đi chỗ khác hộ con cái, kiểu lũ quạ nó bay hết mất bây giờ. Có 2 vợ chồng nhà nọ sống trong rừng, nơi rất hiếm khi thấy người qua lại. Một hôm, người bán hàng rong đi qua. Anh ta nhìn thấy ông chồng ngoài cửa nên vồn vã chào mời. Ông hay bà nhà có muốn mua thứ gì không ạ? Vợ tôi không có ở nhà. Nhưng mà anh có gì vậy? Người bán hàng rong liền đưa ra các vật dụng gia đình, nào là nồi niêu xoong chảo. Tuy nhiên, ông chồng chẳng chú ý lắm, mà ông chỉ nhìn chằm chằm vào một cái gương. Ông chồng hỏi, cái gì thế? Đoạn ông ta cầm nó lên nhìn rồi nói tiếp. Ôi trời, hình của bố tôi đây mà, nó thật đẹp. Ngươi hãy bán cho tôi cái này. Sau khi mua chiếc gương, ông ta rất lo lắng vì sợ bà vợ keo kiệt biết mình đã bỏ ra một số tiền rất lớn để mua một đồ vật vô bổ. Ông ta liền đem giấu nó vào nhà kho sau những thùng đồ. Kể từ đó, ngày nào ông chồng cũng đến nhà kho và nhìn vào gương 2-3 lần, khiến bà vợ sinh nghi. Thế là một ngày nọ,
chờ cho chồng ngủ say. Rồi bà đi vào nhà kho và lục tìm thấy cái gương. Bà cầm nó lên nhìn rồi rít lên giọng bực bội: à, thì ra đây là mụ đàn bà xấu xí mà bấy lâu nay não ta đang tán tỉnh. Lần này thì chết với bà con ạ. Bốn người phụ nữ sống cạnh nhà nhau được mời dự một bữa tiệc. Trước buổi tiệc, họ gặp mặt nhau để bàn về việc chọn trang phục. Cuối cùng, họ quyết định chọn màu trang phục phù hợp với màu tóc của chồng họ. Người phụ nữ thứ nhất nói: tóc chồng tôi màu đỏ, nên tôi sẽ mặc quần áo màu đỏ. Người phụ nữ thứ hai nói: tôi mặc màu đen vì tóc chồng tôi đen tự nhiên. Chị thứ ba vui sướng: may cho tôi quá, tôi thích màu vàng và tóc chồng tôi cũng màu vàng luôn. Người thứ tư lộ rõ vẻ mặt bối rối, lặng lẽ không nói gì. Một trong ba người kia hỏi: còn chị thích màu gì? Nói tụi tôi nghe xem nào. Người phụ nữ thứ tư dè dặt trả lời: chồng tôi bị hói đã lâu, không lẽ tôi... Một người đang ở tù được cô vợ đến thăm. Người vợ hỏi chồng: anh vẫn khỏe chứ? Trong này chắc nhiều thứ không quen và bất tiện lắm. Em đừng lo, anh thấy ở trong này chẳng khác gì ở nhà cả. Người chồng đáp. Chị vợ thắc mắc: giống nhau ở chỗ nào? Ông chồng thở dài chậm rãi: làm việc cực nhọc nhưng không được cầm tiền, không được đi đâu cả, và đồ ăn thì rất dở vợ. Có một anh chồng đi làm ăn xa vài tháng mới về thăm vợ một lần. Lần nào cũng vậy, cô vợ còn trẻ lại háo chồng, nên cô đòi một đêm anh cày cuốc đến mấy lần. Anh chồng sau nhiều lần lao động cật lực mới nghĩ ra một kế. Anh ta thủ thỉ với vợ: em à, mỗi lần anh cày cuốc như thế này là anh tổn thọ mất mấy ngày tuổi đấy. Cô vợ còn trẻ, đang tuổi sung sức nhưng rất thương chồng, lại sợ anh bị tổn thọ, đành miễn cưỡng thôi. Lần này sau vài tháng anh đi xa về, tối đó cô vợ nũng nịu: anh ơi, cái tên hàng xóm mà anh ghét đấy, em cho sắp chết rồi anh ạ. Một cô bé chợt nhận ra có tóc mọc ở giữa hai chân. Cô ấy lo lắng và chạy đi hỏi mẹ về đống tóc đó. Mẹ cô ôn tồn giải thích: phần tóc mọc ở đó có tên là khỉ. Con hãy tự hào vì con khỉ của con đã mọc tóc. Cô bé cười khoái chí. Vào một bữa tối, cô bé vui vẻ khoe với chị của mình: chị ơi, khỉ của em mọc tóc rồi chị ạ. Cô chị cười và nói: chưa là gì đâu, khỉ của tao còn ăn chuối rồi cơ. Một tay trộm lẻn vào nhà một đôi vợ chồng trẻ, lấp trên trạn nhà, dình cơ hội kiếm ăn. Trong đêm tối, nghe có tiếng lục cục và tiếng chị vợ thì thầm: nó đâu rồi? Đây này, tiếng anh chồng trả lời. Muốn nằm trên à? Chị vợ thì thầm. Trộm tao lo quá, chắc vợ chồng nhà nó biết mình nằm trên trạn này rồi. Đang nghĩ cách tháo chạy thì bỗng chị vợ thích quá kêu rú lên: có sướng không, có sướng không? Trộm ta hoảng quá, van lại rối rít: lại bà, lại cả hai ông bà tha cho con ạ, con xin xuống ngay bây giờ đây ạ. Đi học mẫu giáo về, thằng bé 5 tuổi phụng phịu: mai con ứ đi học nữa đâu, giờ tắm cô giáo cứ soi chim con. Người bố bỗng nổi hứng hiếu học: thôi, mai con ở nhà để bố đi học thay. Bỗng nghe thấy tiếng ông nội thều thào từ trong buồng vọng ra: thôi, anh còn khỏe, còn phải đi làm, mai tôi đi học thay cho. Hô hô.